Không phải Neymar, cũng chẳng phải Vinicius, Estevão Willian, tài năng trẻ của thế kỷ sẽ là người vực dậy khát vọng chiến thắng của những vũ công Samba. Đây là thời của Estevão sao trẻ, đã ghi 4 bàn thắng chỉ trong 3 trận đấu đá chính gần đây của tuyển Brazil, giúp anh trở thành cầu thủ 18 tuổi đầu tiên đạt được cột mốc này kể từ năm 1960. Estevão đang thăng tiến chóng mặt để bước chân vào hàng ngũ của những ngôi sao bóng đá châu Âu. Cựu sao Palmeiras xuất hiện đúng lúc trở thành một trong những cái tên hứa hẹn tạo nên diện mạo mới cho Selecao. Nên nhớ, đây không phải là một cầu thủ hiện tượng, Estevão đang bước đi trên hành trình của một thần đồng thực sự. Anh không chỉ ghi bàn đều đặn mà còn cho thấy sự tiến bộ qua từng trận đấu, tư duy chạy chỗ, khả năng đối mặt thủ môn, đến sự tỉnh táo trong những tình huống dứt điểm. Nếu tiếp tục duy trì phong độ hiện tại và phát triển đúng hướng, thì Estevão hoàn toàn có thể trở thành trụ cột của tuyển Brazil trong nhiều năm tới. Thậm chí là gương mặt đại diện cho Selecao ở kỳ World Cup 2026 tới đây.